Xin chào các bạn, tôi là Nguyễn Duy Tuân. Trong clip này, tôi demo nhanh cho các bạn về cách làm báo cáo phân nhóm, phân cấp. Đầu tiên, chúng ta chuẩn bị cho tôi vùng dữ liệu nguồn. Trong ví dụ này là tôi dùng một cái sheet có tên là data, là nơi mà tôi mô tả các phiếu nhập và phiếu xuất gồm có số chứng từ, ngày chứng từ, mã khách hàng, mã hàng, kho, số lượng, đơn giá, loại phiếu, thành tiền. Ở ngành nào các bạn sẽ có dữ liệu của ngành đó. Ví dụ các bạn làm về kế toán thì sẽ có sổ nhật ký chung, các bạn làm về dự án thì các bạn sẽ có cái nhật ký về dự án, các bạn làm về bán hàng thì sẽ sổ chi tiết bán hàng. Đó, tức là không phụ thuộc vào cái cấu trúc dữ liệu nguồn của tôi hay là phải làm như thế nào nhé. Tất cả mọi dữ liệu nguồn các bạn đều có thể quy hoạch nó để trở thành một data chuẩn để làm câu lệnh SQL. Bây giờ vào trong cái sheet báo cáo footer, tôi mô tả như sau. Thứ nhất là tại ô B3 là chúng ta mô tả câu lệnh select. Đây chính là cái câu lệnh SQL để chúng ta lấy ra những cái cột gì, tính toán trên cột gì, công thức ra làm sao. Thì kỹ thuật để viết câu lệnh select này chúng ta có thể dùng AI để nhờ nó viết câu lệnh SQL, hoặc là chúng ta xem những cái tài liệu hướng dẫn của Atool về viết câu lệnh SQL từ cơ bản đến nâng cao. Ok. Ở ô B4 là chúng ta mô tả thuộc tính cho hàm như là insert bằng yes để tạo ra thuộc tính co giãn dòng, tức là cứ khi mà chúng ta thay đổi điều kiện thì báo cáo nó tự động co giãn mà không xóa những cái dòng ở phía dưới. Khi mà chúng ta muốn làm báo cáo phân nhóm cấp 1, cấp 2 thì chúng ta dùng cái thuộc tính là group. Trong group chúng ta chỉ ra là cấp 1 là chúng ta dùng cột gì. Ví dụ ở đây group 1 có nghĩa là cột số 1 là chúng ta sẽ nhóm theo cột số 1. Cột số 2, cấp thứ hai là chúng ta sẽ dùng cột số 2. Một là gì, hai là gì? Trong câu lệnh select của chúng ta ở đây không là cột số thứ tự. Đấy. Một là tháng, hai là mã khách hàng. Tức là báo cáo này của tôi là sẽ nhóm theo tháng là cấp 1 và chi tiết là mô tả chi tiết theo khách hàng. Đó. Sau đó ở phần footer thì chúng ta muốn trình bày nội dung là gì thì chúng ta dùng thuộc tính là footer. Chúng ta mô tả nội dung nó là gì. Dùng hàm nào để đếm như là count. Sau đó là chúng ta tính tổng trên những cột gì là chúng ta dùng hàm sum. Cái kỹ thuật mà để viết cái footer này như thế nào thì trong cái tài liệu chi tiết trong video này tôi gửi kèm, các bạn sẽ đọc và hiểu ngay thôi. Và bây giờ tôi sẽ làm công thức như sau. Chúng ta đặt con trỏ vào ô đầu tiên trong vùng báo cáo. Chúng ta dùng hàm bs-sql bằng bs gạch nối sql. Ok. Tab. Tham số đầu tiên chúng ta đưa vào câu lệnh SQL chính là tại ô B3. Phẩy. Tham số thứ hai chúng ta đưa vào tham số option chính là ô B4. Bây giờ chúng ta đóng ngoặc lại. Enter. Ok, các bạn đã thấy được là cái báo cáo phân nhóm đã được tạo ra. Và các bạn thấy có các cột đây, số thứ tự, tháng, khách hàng, số lượng, thành tiền, lũy kế và lũy kế chung. Các bạn thấy là nó nhóm từng tháng một này. Tháng 8 thì có khách hàng KH01. Đấy, tháng 8 có khách hàng KH02. Và chúng ta thấy có các nhánh. Đó. Bây giờ để mỗi một cái nhóm nó tổng hợp ở dưới chân này nó hiển thị màu sắc rõ ràng thì chúng ta sẽ mô tả định dạng ở mỗi một nhóm như sau. Để mô tả màu sắc ở mỗi một nhóm thì chúng ta nhập tham số thứ ba của hàm. Ở một cái sheet khác gọi là sheet format là chúng ta sẽ định dạng là cấp 1 là màu gì, cấp 2 màu gì. Chúng ta mô tả số cột tương ứng với cả số cột bên báo cáo. Đó. Và bây giờ ở bên sheet báo cáo chúng ta sửa lại hàm như sau. Đây. Ở tham số hết tham số thứ hai chúng ta phẩy sang tham số thứ ba là chúng ta đưa vào tham số để chúng ta format. Chúng ta chỉ vào vùng format help. Quét vào từ A1 cho tới E2 nơi mà chúng ta định dạng mẫu. Ok. Ctrl Shift Enter. Tuyệt vời. Như vậy là ta thấy rằng là nó đã định dạng màu cho chúng ta ở các footer. Các bạn thấy đấy. Đấy. Bây giờ tôi sẽ định dạng là cái màu ở trên cùng, màu của tiêu đề và màu ở phía dưới cùng. Đó, các bạn thấy như vậy là công thức của tôi đã hoàn chỉnh, là tạo ra báo cáo phân nhóm, nhóm theo tháng, nhóm theo khách hàng. Và ở footer là chúng ta đã thấy nó tổng hợp từng nhóm một. Như các bạn thấy đây, tháng 8 thì là nhóm theo khách hàng KH01, số hóa đơn là 7 và tổng số tiền phải trả là nó tổng hợp là như thế này. Số tiền lớn nhất của cái tháng 8 của KH01 là thế này. Tương tự như vậy, trong tháng 8 lại làm cho KH02. Đó, các bạn thấy đây. Đấy, ok. Và bây giờ nếu mà chúng ta thay đổi điều kiện là tôi muốn làm báo cáo cho cả tháng 9, tháng 10 thì tôi đổi là từ tháng 8, từ ngày 1 tháng 8 cho tới ngày 31 tháng 10 thì tôi sửa lại
31 tháng 10 ở đây. Enter. Ok, như vậy là chúng ta đã thấy là từ tháng 8 cho tới tháng 10 số liệu ta đã cập nhật. Và khi báo cáo phân nhóm được tạo ra thì các bạn để ý cho tôi là ở bên đỉnh bên trái có các số 1, 2, 3 để chỉ ra từng nhánh một. Ví dụ tôi bấm vào số 1. Đó, chính là nhánh mẹ đầu tiên. Ta thấy là tổng hợp từng tháng 1. Tháng 8 số hóa đơn là 20 hóa đơn và tổng số tiền phải trả là như này. Tháng 9 cũng như vậy, tháng 10 cũng như vậy. Ta bấm vào nhánh 2 thì nó mô tả tổng hợp cho từng khách hàng một trong từng tháng. Tháng 8 ta thấy là tổng hợp của 4 khách hàng. Tháng 9 tổng hợp 4 khách hàng, tương tự như vậy tháng 10. Đó, để xem chi tiết trong tháng đó thì từng khách hàng một có phát sinh như nào thì ta bấm vào nhánh thứ 3. Đấy, tuyệt vời chưa ạ? Đó. Khi báo cáo ra phân nhóm này rồi là chúng ta có thể nhấp đúp chuột vào một thông tin, nó sẽ sổ ra chi tiết như sau. Ví dụ tại tháng 8 của KH02 ta nhấp đúp chuột vào. Khi đó chúng ta sẽ nhìn thấy là chứng từ của tháng 8 khách hàng KH02. Tương tự như vậy. 03 tháng 10 02. Đây là một báo cáo rất đặc biệt. Ta thấy rằng là nó giống như cái chức năng subtotal của Excel. Nhưng subtotal của Excel thì nó là chức năng là tạo ra giá trị chết chứ không phải là công thức. Còn phương pháp dùng hàm BSQL để tạo báo cáo phân nhóm thì đây là công thức. Cho nên là chúng ta có thể là thay đổi điều kiện đầu vào. Ta sẽ có báo cáo cập nhật theo tương ứng như vậy. Và nó co giãn nhé. Co giãn, tạo số thứ tự và tính toán tự động. Màu sắc cũng được định dạng tự động. Chúng ta không phải mất công định dạng lại. Nó tương tự như chúng ta lập trình ấy, nhưng mà ở đây chúng ta chỉ cần dùng hàm mà thôi. Kỹ thuật này rất là hay. Tôi sẽ gửi cái link hướng dẫn chi tiết về cách làm báo cáo này trên website đính kèm theo clip này. Các bạn có thể là bấm vào để xem chi tiết hướng dẫn. Để thực hành hàm BSSQL trong SDD Tool thì các bạn cần phải cài đặt SDD Tool trước tiên. Chúng ta vào trang web Bluesofts và một phần mềm. Chúng ta bấm vào Add-in Tools. Sau đó chúng ta bấm vào phần tải Add-in Tool. Các bạn điền các thông tin, đặc biệt là thông tin email phải chính xác. Sau đó chúng ta bấm vào Download. Rồi chúng ta check email, download và cài đặt. Sau khi cài đặt xong thì các bạn mở cái link mà tôi hướng dẫn trong đây. Trên website là chúng tôi đã hướng dẫn chi tiết. Đó, các bạn cứ theo cái link này để các bạn thực hành theo là được. Clip chia sẻ của tôi về demo cách làm báo cáo phân nhóm đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.